Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh Sáng Tạo. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách tăng âm lượng của điện thoại iPhone của chúng ta lên cực đại để thuận tiện cho việc nghe nhạc cũng như giải trí của chúng ta. Đầu tiên, các bạn vào kho App Store của Apple. Các bạn tải một cái ứng dụng có tên là Nhạc. Đây, đầu tiên này nha các bạn nhé. Đây, các bạn kích vào từ Nhạc. Cái ứng dụng này là ứng dụng do chính Apple họ phát triển. Đây, các bạn kích vào đám mây để tải về. Đó, các bạn chờ nó tải về đây, nó rất là nhanh nhé, bởi vì nó là ứng dụng gốc của Apple họ phát triển. Sau khi tải xong thì các bạn mở cái ứng dụng Nhạc này lên. Đây chính là cái ứng dụng mà Apple họ phát triển, tức là một cái trình nghe nhạc. Đó, các bạn trở về màn hình chính, rồi các bạn tìm đến cái mục là cài đặt. Cài đặt nhá, đây. Các bạn mở ra, rồi các bạn kéo xuống tìm đến cái app có tên là Nhạc. Đây, các bạn nhìn đây, các bạn kích vào đó. Sau đó các bạn tìm đến cái mục có ghi là EQ, tức là viết tắt của Equalizer ấy. Các bạn mở ra, rồi các bạn lại kéo tiếp, các bạn tìm đến một cái mục có tên là Đêm Khuya. Các bạn kích vào đó. Đây, các bạn kích vào đó. Rồi các bạn quay lại. Các bạn quay lại. Sau khi quay lại rồi thì các bạn lại vào cái mục cài đặt. Các bạn tìm đến một cái mục có cái tên là Trợ Năng. Đây, Trợ Năng đây. Sau đó các bạn tìm đến một cái mục có tên là Thiết Bị Nghe. Và các bạn tìm đến cái mục có ghi là độ tương thích trợ thính. Các bạn bật nó lên. Đó, sau khi bật rồi thì các bạn lại quay trở lại màn hình chính. Đấy, như vậy là chúng ta đã kết thúc cái việc tăng âm lượng của chiếc điện thoại iPhone lên cực đại để các bạn thuận tiện cho việc nghe nhạc cũng như giải trí hoặc công việc. Hy vọng là nó sẽ giúp ích được cho các bạn. Vâng, xin cảm ơn các bạn đã ghé thăm clip trên kênh Sáng Tạo. Qua clip này mình đã hướng dẫn các bạn cách tăng âm lượng kịch cho iPhone của chúng ta để thuận tiện cho việc giải trí cũng như công việc trên chiếc điện thoại iPhone. Các bạn hãy đăng ký kênh Sáng Tạo để ủng hộ bên mình nhé. Xin cảm ơn các bạn.